thì em lúc đang còn đi học, cuộc sống mà, gia đình cũng có một không may mắn như nhiều gia đình khác, nên em nghỉ học, em lên Sài Gòn, em muốn là đổi đời. Lúc đó em 16 tuổi, giờ em rất là sợ, đó là do đồng tiền, cuộc sống. Thì mình cũng mới bước vô mình thử thôi, để mình kiếm nhiều tiền để mình lo gia đình. Tại lúc đó là mình bất chấp tất cả. Có những người họ sợ, có những người họ không sợ, em không bảo đảm được. Nói chung là sẽ có một không sớm không muộn. Trong cuộc sống em quá trời khó khăn, em sẽ chấp nhận. Em nghĩ cái hậu quả thì tới đâu hay tới đó. Em nghĩ là cuộc đời em sẽ cô đơn mãi mãi. Hai người đàn ông không thể nào sống suốt cuộc đời được. Người ta thường nói là thà lấy đĩ làm vợ, với ai kêu lấy vợ làm đĩ. Nó là vậy. Đầu năm 2012, ở trong người em nó có một cái bệnh, nó là một bệnh leo đường tình dục. Thì phát hiện ra virus HIV trong máu em. Lúc đó em nghĩ là chắc là do bị lây qua cái việc em quan hệ với cái người em đang quen. Hụt hẫng lắm, sợ nữa. Em cũng không muốn nói cho ai biết hết, tại em sợ, nhất là gia đình nữa. Tại em sợ, rất là sợ bị bỏ rơi, và rất là sợ thấy mẹ buồn. Em không muốn bị ai phát hiện. Thay đổi hết, giặt đồ cũng giặt riêng luôn, dùng cái gì cũng dùng riêng hết, không có quen ai được hết. Từ cái lúc đó thì không có mở lòng ra được, cảm thấy sợ lắm. Sợ khi nói cho người ta biết mình thế nào, rồi sợ cái việc người ta không chấp nhận mình, người ta lại bỏ rơi mình nữa. Em là con út, mẹ cũng thương nhiều nhất, cái gì mẹ cũng lo, mẹ cũng cưng chiều hết. Mẹ đặt lòng tin cho em nhiều lắm, không muốn nghĩ tới tình yêu. Em chỉ muốn là sau này em sẽ đi làm thật là nhiều tiền, mua nhà cho mẹ, giúp mẹ đỡ lo hơn. Còn quan hệ tình dục đồng giới đầu tiên là năm em 19 tuổi. Thì cảm thấy rất là nhơ nhuốc và cảm gì đó nó rất là khó chịu. Ở cái tuổi 19 như em, xa cái sự bảo vệ, bảo bọc của gia đình thì tất nhiên có những cái nó dỗ, tất nhiên mình sẽ không thể nào mà đủ cái mạnh mẽ để mình vượt qua. Rồi sau đó em trải qua những cuộc tình choáng váng, những cuộc tình một đêm. Rồi đôi khi có những cái nó cuốn mình vào, mình không thể kiểm soát bản thân. Trong những cái trạng thái mà đôi khi những cái tình huống rất là bất ngờ, thì cái vấn việc mà hiểu biết về vấn đề bảo vệ mình thì tất nhiên là không có. Đã từng có một lần em nghĩ rằng là mình có H, và em suy nghĩ lại cuộc đời của em thì thực sự là em quan hệ quá nhiều bạn tình, mà cứ một nguy cơ quan hệ không dùng bao với một bạn tình thì tất nhiên nó sẽ tăng nguy cơ lây nhiễm HIV rất là cao. Và em có cảm giác có một số cái triệu chứng giống như HIV, nên em cảm thấy rất là sợ. Mình cảm giác là mình không thể nào đối mặt được điều đó với gia đình. Em đã quyết định là em sẽ đi xét nghiệm máu để biết chắc là dù có H hay không H thì em sẽ sống với nó một cách tốt nhất có thể. Chết đã cảm nhận mình là một con gái từ lúc còn nhỏ, bắt đầu đi học thì người này người kia trêu ghẹo BD, bóng đèn cái, thì chết bắt đầu ngại, bắt đầu sợ. Năm chết học cao đẳng, chết quen một người kia, chết là người đó chia tay vì người đó phải đi lấy vợ. Nhiều cái hụt hẫng đến với chết quá, chết nó bộc lộ, chết muốn sống thật với bản thân. Mẹ với chị bắt chết đi bệnh viện để xét nghiệm hormone. Còn ba thì nhờ chú chị bùa cho chết, nghĩ là chết bị ma ám. Bạn bè chết cũng vậy, thấy chết thay đổi quá thì người này người kia xa lánh, không có ai thích nói chuyện với chết nữa, chịu áp lực không nổi nữa thì chết bỏ nhà ra đi. Chết suy nghĩ nhiều lắm, không biết mình có chọn lựa sai con đường mình đi không. Chết bắt đầu đi tự lập như vậy, không có nghĩ đến là tương lai mình sẽ ra sao, cứ nghĩ là cứ được ngày nào hay ngày đó. Có nghề trang điểm, chết bắt đầu đi kiếm việc để chết đưa chứng minh ra. Người ta thấy tên chết là con trai thì lúc đó người ta không nhận, với lý do chết làm người chuyển giới, rồi gặp kiếm việc làm cũng khó khăn. Bạn bè thì gặp mình giả lơ, không giận nó. Người yêu thì bỏ với lý do quen em chơi vậy thôi chứ em đâu phải là con gái. Nhiều lắm, nhiều cái hụt hẫng.
thì bế tắc quá thì chết nghĩ quẩn, chết tự tử. Em nghĩ em là gay, em không có lập gia đình được, nên là em biết là sau này có người nào để chia sẻ cho em, nên em phải gắng kiếm nhiều tiền để em lo cho gia đình em trước. Rồi em một thanh niên mà tuổi trẻ, em phải gắng gượng với cuộc sống của em, bươn chải để em lo cho em những ngày còn lại trong cuộc đời. Em đã biết tới cộng đồng của người HIV, em đã chia sẻ được với họ. Em biết là hoàn cảnh của em cũng là hoàn cảnh của họ, và cái sự đồng cảm giúp em cảm thấy đỡ phải xấu hổ bản thân mình. Thì cũng thấy là mình phải có trách nhiệm hơn với những người khác, giúp họ không bị lây nhiễm HIV. Khi mà nhận kết quả xét nghiệm là âm tính á, thì em có cảm giác như em là một người chết đi sống lại vậy. Và mình tự nhiên con người mình rất là thay đổi, mình cảm giác như mình sống nó có một ý nghĩa đích thực hơn, trọn vẹn hơn. Từ lúc đó thì em bắt đầu có cái cách sống nó thay đổi nhiều hơn, mình tự bảo vệ bản thân mình hơn, mà không có thất loạn những cuộc tình đêm choáng váng. Gia đình chết cũng đã chấp nhận và xem chết rất là bình thường, như một người con gái. Công việc chết cũng thoải mái hơn, tiến triển hơn. Chết thay đổi như vậy mọi người cũng thấy là phù hợp với lại chết, thì họ cũng không có kỳ thị nữa. Và dần dần bạn bè chết cũng cảm thấy là vui vẻ khi đi với chết. Chết cũng không nghĩ đến tương lai như thế nào. Thì thật sự trong lòng chết á, như những người phụ nữ thì cũng muốn có một gia đình, một đứa con, nhưng mà cái đó chỉ là mơ ước quá xa xôi.